Văn hóa Việt Nam mang đậm dấu ấn tâm linh, nơi niềm tin vào số mệnh, luân hồi và luật nhân quả định hình sâu sắc thế giới quan của con người. Trong dòng chảy văn hóa ấy, hình ảnh thầy bói xuất hiện như một cầu nối giữa thế giới hữu hình và vô hình, được nhiều người tìm đến để giải mã vận mệnh và tìm kiếm định hướng cho tương lai. Hình ảnh này khá rõ nét trong cộng đồng người Việt ở hải ngoại, đặc biệt tại Hoa Kỳ. Tại đây, danh tiếng của bà Hà Smith, một thầy bói với khả năng tiên tri đặc biệt, đã vang xa. Những câu chuyện về năng lực siêu nhiên của bà, từ hóa giải bùa ngải, kết nối nhân duyên cho đến tư vấn kinh doanh, được lan truyền rộng rãi. Tuy nhiên, một bi kịch kinh hoàng đã bất ngờ ập đến, rung chuyển cả cộng đồng Little Sài Gòn ở quận Kent, California. Bà Hà Smith và con gái bị sát hại dã man ngay tại nhà riêng. Vụ án không chỉ gây bàng hoàng bởi sự tàn bạo, mà còn bởi những dấu vết kỳ lạ tại hiện trường. Liệu ai là hung thủ và động cơ nào đứng sau tội ác này? Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Tấn Khoa. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá một vụ án mạng đẫm máu và đầy bí ẩn xảy ra tại Little Sài Gòn, Hoa Kỳ, xoay quanh một thầy bói gốc Việt đầy quyền lực. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những câu chuyện kỳ bí tiếp theo. Còn bây giờ, mời các bạn đi sâu vào diễn biến vụ án này. Quận Kent, California là nơi tập trung cộng đồng người Mỹ gốc Việt lớn nhất và ổn định nhất. Như đã đề cập, tín ngưỡng dân gian với cốt lõi là thờ cúng tổ tiên đóng vai trò quan trọng trong đời sống tinh thần của người Việt. Điều này giải thích vì sao, dù đã định cư ở nước ngoài, nhiều người Mỹ gốc Việt vẫn gìn giữ những nét văn hóa truyền thống này. Không khó để bắt gặp những tấm biển quảng cáo dịch vụ bói toán tại Little Sài Gòn. Tuy nhiên, nổi bật hơn cả là bà Hà J. Smith, thường được gọi là bà Hà, một thầy bói lừng danh đến mức không cần bất kỳ hình thức quảng bá nào. Tiếng tăm của bà vượt ra khỏi phạm vi quận Kent, lan rộng khắp cộng đồng. Bà Hà không chỉ dự đoán vận mệnh, giải đáp thắc mắc, làm bùa chú, mà còn được xem là cố vấn tâm linh cho nhiều quan chức cấp cao trong tiểu bang. Ngay cả những người hoài nghi về khả năng tiên tri cũng biết đến danh tiếng của bà. Còn với những người tin tưởng vào năng lực của bà Hà Smith, họ sẵn sàng chi trả số tiền khổng lồ chỉ để được gặp bà và xin lời khuyên. Mức giá khởi điểm cho một buổi xem bói lên tới $6,000, trong khi các loại bùa chú, bùa yêu có thể đắt hơn gấp nhiều lần, thậm chí lên tới $10,000. Dù chi phí đắt đỏ, bà Hà vẫn có một lượng khách hàng đông đảo. Thậm chí bà còn có quyền từ chối bất kỳ yêu cầu nào nếu cảm thấy nó đi ngược lại nguyên tắc đạo đức của mình. Nhiều người tin rằng bà thực sự sở hữu khả năng đặc biệt, nhất là những ai đã từng trải nghiệm dịch vụ của bà. Danh tiếng của bà ngày càng lan rộng, đến mức bà phải giới hạn số lượng khách hàng mới và chỉ phục vụ những người quen biết từ trước. Việc giảm bớt lượng khách hàng không ảnh hưởng đến thu nhập của bà Hà Smith. Công việc mang lại cho bà một cuộc sống xa hoa, đáp ứng mọi nhu cầu. Xe sang, hàng hiệu, trang sức đắt giá, biệt thự rộng lớn, và cho con gái Anita theo học tại một trong những trường danh tiếng nhất California. Thông tin về cuộc sống của bà Hà Smith trước khi đến Mỹ vẫn còn rất ít ỏi. Người ta chỉ biết rằng bà rời Việt Nam năm 35 tuổi, mang theo con gái 6 tuổi Anita. Chuyện bà đã từng kết hôn hay điều gì đã xảy ra với cha của Anita, đến đây vẫn là một bí ẩn. Giai đoạn từ năm 1978 đến giữa những năm 1980, nhiều người Việt đã đánh cược mạng sống để vượt biển trên những con thuyền nhỏ ợp ẹp. Hành trình đầy hiểm nguy này đã cướp đi sinh mạng của vô số người. Chỉ một số ít may mắn sống sót và đặt chân đến Mỹ. Không muốn mạo hiểm tính mạng của mình và con gái giữa biển cả đầy bão tố, bà Hà Smith đã chọn một con đường khác, vượt biên giới Campuchia bằng đường bộ. Bà ôm chặt con gái trong lòng, và bằng một cách thần kỳ nào đó, hai mẹ con đã rời đi an toàn. Sau đó, họ đến Thái Lan và sống trong một trại tị nạn. Mặc dù Thái Lan là nơi có một trong những trại tị nạn lớn nhất khu vực, điều kiện sống ở đây vẫn vô cùng khắc nghiệt. Những ngôi nhà được dựng tạm bợ từ cành cây, mái lợp lá. Bên trong trại, thậm chí còn có trường học, nơi trẻ em được dạy dỗ bởi chính những người tị nạn. Tuy nhiên, bà Hà không muốn con gái mình lớn lên trong sự thiếu thốn và bấp bênh. Bà luôn khát khao một cuộc sống tốt đẹp hơn cho Anita. Dù không có ý định ở lại trại lâu dài, nhưng số phận lại thử thách bà thêm một lần nữa. Bà mắc bệnh sốt rét. Ngay khi sức khỏe hồi phục, bà đã đưa Anita đến Mỹ vào năm 1988.
bắt đầu một chương mới trong cuộc đời. Không người thân, không tiền bạc, không mối quan hệ, lại bất đồng ngôn ngữ, bà Hà Smith buộc phải nỗ lực gấp nhiều lần để sinh tồn trên đất Mỹ. Chi phí sinh hoạt tại đây đắt đỏ hơn hẳn so với Việt Nam hay Thái Lan, buộc bà phải tìm kiếm một công việc vừa phù hợp với bản thân, vừa đáp ứng được nhu cầu của cộng đồng. Nhận thấy cộng đồng người Việt tại Little Sài Gòn vẫn gìn giữ đậm nét các giá trị văn hóa truyền thống và niềm tin vào tâm linh, bà Hà quyết định tận dụng khả năng tiên tri của mình để lập nghiệp. Sau 10 năm kiên trì và không ngừng nỗ lực, bà Hà Smith đã trở thành một trong những thầy bói được kính trọng nhất tại California. Bà xây dựng được uy tín vững chắc trong cộng đồng người Việt tại Little Sài Gòn, quận Kem và lan rộng danh tiếng đến nhiều khu vực khác. Rất nhiều người tìm đến bà để xin lời khuyên và tìm hiểu về vận mệnh của mình. Con gái Anita chính là nguồn động lực lớn nhất cho mọi nỗ lực của bà Hà Smith. Bà dành trọn tình yêu thương cho con, mong muốn Anita có một tuổi thơ hạnh phúc, được hưởng nền giáo dục tốt nhất và xây dựng một tương lai tươi sáng. Anita không phụ lòng mẹ. Cô luôn ngoan ngoãn, chăm chỉ và đạt thành tích học tập xuất sắc tại trường cao đẳng Orange Coast ở Costa Mesa. Cô gái trẻ không chỉ sở hữu vẻ đẹp nổi bật mà còn có gu thẩm mỹ tinh tế. Bên cạnh việc học, Anita còn tích cực tham gia trình diễn thời trang cho cộng đồng người Việt và thỉnh thoảng nhận làm nghề nail. Dù được mẹ chu cấp đầy đủ, cô vẫn chọn sống tự lập, noi gương mẹ để tự mình chinh phục mọi thử thách trong cuộc sống. Anita ấp ủ ước mơ kinh doanh riêng và luôn nhận được sự ủng hộ hết lòng từ mẹ. Tuy nhiên, cuộc sống giàu sang, địa vị xã hội và danh tiếng của hai mẹ con dường như đã trở thành cái gai trong mắt một ai đó. Đôi khi, lòng đố kỵ có thể đẩy con người đến những hành động tàn nhẫn nhất, sẵn sàng hủy hoại mọi thứ mà người khác đã dày công gây dựng. Ngày 22 tháng 4 năm 2005, một bi kịch kinh hoàng đã xảy ra với bà Hà Smith và con gái Anita. Bạn trai cũ của Anita đã gọi điện báo cảnh sát sau khi không thể liên lạc với hai mẹ con trong một thời gian dài. Cảnh sát có mặt tại hiện trường, nhưng không ai mở cửa. Họ buộc phải phá cửa xông vào và phát hiện một cảnh tượng ám ảnh. Thi thể của hai người phụ nữ nằm trên sàn nhà, cách nhau khoảng 3 mét. Bà Hà J. Smith, 52 tuổi, và Anita, 23 tuổi, đã bị sát hại dã man bằng nhiều nhát dao. Cả hai đều có vết thương trên tay, dấu hiệu cho thấy họ đã chống cự quyết liệt trước khi qua đời. Hiện trường vụ án vô cùng hỗn loạn, tủ, ngăn kéo, quần áo bị lục tung, giấy tờ vương vãi khắp nơi. Sàn nhà bếp và hành lang loang lổ những vũng máu lớn. Cảnh sát không tìm thấy giấy tờ tùy thân, thẻ tín dụng hay điện thoại di động của bà Hà, khiến họ ban đầu nghi ngờ đây là một vụ cướp của dẫn đến sát hại. Tuy nhiên, các bằng chứng tại hiện trường lại mâu thuẫn với giả thuyết ban đầu. Không có dấu hiệu đột nhập cưỡng chế trước khi cảnh sát đến. Tất cả các cửa đều được khóa cẩn thận, song sắt cửa sổ vẫn còn nguyên vẹn. Hơn nữa, tiền mặt và nữ trang giá trị vẫn còn trong nhà, khiến cảnh sát phải xem xét một khả năng khác. Hung thủ là người quen của hai nạn nhân và được họ tự nguyện mở cửa. Khả năng vụ án xuất phát từ động cơ cướp của đã bị loại trừ. Nhưng một chi tiết kỳ lạ khác khiến các thám tử đau đầu. Thi thể của hai mẹ con nằm trong vũng máu lẫn với sơn trắng. Điều này hoàn toàn bất thường, đặt ra nhiều nghi vấn về động cơ thực sự của hung thủ. Đặc biệt, sơn chỉ bị đổ lên phần đầu và tay của bà Hà Smith và Anita. Hung thủ không cố tình hủy hoại khuôn mặt. Điều này cho thấy hành động này có chủ ý rõ ràng. Nhưng mục đích là gì? Thám tử Tim Vũ, người phụ trách điều tra vụ án, đã phải thốt lên: đây chắc chắn là điều kỳ lạ nhất mà tôi từng thấy. Trong quá trình điều tra, thám tử Vũ phát hiện bà Hà Smith từng là nạn nhân của một vụ cướp táo tợn vào tháng 2 năm 2001. Khi đó, một nhóm tội phạm đã đột nhập vào nhà, khống chế bà và cướp sạch số tiền mặt cùng trang sức trị giá 372.000 đô la. Do phần lớn khách hàng thanh toán bằng tiền mặt, bà Hà luôn giữ một khoản tiền lớn trong nhà. Danh tiếng của bà tại Little Sài Gòn vô tình biến bà thành mục tiêu béo bở cho những kẻ săn lùng tiền bạc. Sau vụ cướp, bà Hà gấp rút nâng cấp hệ thống an ninh, thay khóa mới, lắp đặt song sắt cửa sổ để bảo vệ bản thân. Nhưng chỉ một tháng sau, bà lại bị tấn công một lần nữa. Lần này là ngay trên đường phố. Bọn cướp giật sạch tiền mặt và trang sức mà bà mang theo. Ngay sau vụ án mạng, thám tử Vũ bắt đầu thẩm vấn tất cả những người quen biết bà Hà Smith
và Anita, với hy vọng tìm ra manh mối có thể giải mã bí ẩn đằng sau tội ác rùng rợn này. Thám tử Vũ mở rộng phạm vi điều tra, thậm chí liên hệ với 3 người chị em của bà Hà Smith, những người hiện đang định cư tại 3 quốc gia khác nhau. Ngay khi nhận được tin dữ, cả 3 chị em Hà Luân, Ngô Phương và Amy Quân lập tức bay sang Mỹ. Trong cuộc họp báo về vụ án mạng, cảnh sát công bố khoản tiền thưởng $10.000 dành cho bất kỳ ai cung cấp thông tin giúp tìm ra hung thủ. Bạn trai cũ của Anita, Đăng Khuê, 28 tuổi, đã tự nguyện đóng góp $5.000 và sau đó một khoản tiền ẩn danh khác cũng được gửi đến để hỗ trợ cuộc điều tra. Cảnh sát còn phát hiện thêm một người chị em gái và 2 người anh em trai của bà Hà đang sinh sống tại Việt Nam. Họ được mời sang Mỹ để hỗ trợ điều tra, nhưng vì một lý do nào đó, họ không thể đến. Tại cuộc họp báo, khi 3 người chị em của nạn nhân kêu gọi sự giúp đỡ từ cảnh sát và cộng đồng, bà Luân quá đau buồn, bật khóc, rồi bất ngờ ngất xỉu. Bà được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện. Lúc này, bạn trai cũ của Anita, anh Nguyễn, tiếp tục cuộc trò chuyện với báo chí. Anh Nguyễn giữ được bình tĩnh khi trả lời phỏng vấn, một tay ôm chú chó Spitz của bà Hà Smith. Như đã đề cập, chính anh là người đã báo cảnh sát. Anh và Anita đã có 6 năm bên nhau, yêu thương say đắm từ thời trung học. Tuy nhiên, mối quan hệ của họ không được bà Hà Smith chấp thuận. Có giả thuyết cho rằng bà Hà từng vô cùng tức giận khi bắt gặp anh Nguyễn trong phòng ngủ của Anita mà không mặc quần áo. Rất có thể khi đó cả hai vẫn đang ở tuổi vị thành niên, và điều này hoàn toàn đi ngược lại quan điểm nghiêm khắc của bà Hà về quan hệ trước hôn nhân. Tuy nhiên, bà không ép buộc con gái phải chia tay. Mối quan hệ của Anita và anh Nguyễn kéo dài nhiều năm, nhưng về sau, Anita bắt đầu nghi ngờ bạn trai không chung thủy. Cô quyết định chấm dứt mối quan hệ, nhưng anh Nguyễn không chấp nhận sự thật này. Anh khăng khăng khẳng định tình yêu của mình dành cho Anita, phủ nhận mọi cáo buộc phản bội và cầu xin cô cho mình thêm một cơ hội. Ngày 22 tháng 4, anh Nguyễn gọi điện cho Anita nhưng không nhận được hồi âm, trong khi trước đây cô luôn phản hồi ngay lập tức. Lo lắng, anh quyết định đến nhà Anita để tìm hiểu chuyện gì đã xảy ra. Khi đến gần ngôi nhà, anh nhìn thấy chú Jasper của bà Hà Smith đi lại khập khiễng một mình trong sân sau. Không gian yên tĩnh đến lạ thường, không một âm thanh phát ra từ bên trong. Linh cảm có điều bất thường, anh Nguyễn trèo qua hàng rào, tiến lại gần và nhìn vào trong qua cửa sổ. Cảnh tượng hỗn loạn bên trong, với đồ đạc bị lục tung, giấy tờ vương vãi khắp nơi, khiến anh lập tức gọi 911. Mặc dù là người báo án, anh Nguyễn lại trở thành nghi phạm số 1. Thứ nhất, anh có động cơ gây án do từng mâu thuẫn tình cảm với cả hai nạn nhân. Thứ hai, ngôi nhà không có dấu hiệu bị đột nhập, cho thấy hung thủ có thể là người quen và được hai mẹ con tự nguyện mở cửa cho vào. Thứ ba, việc anh Nguyễn chủ động báo cảnh sát có thể chỉ là một chiêu trò đánh lạc hướng điều tra nhằm che giấu tội ác của chính mình. Nghi phạm thứ hai là một người thợ làm việc vặt, thường xuyên được bà Hà thuê để sửa chữa và sơn sửa đồ đạc trong nhà. Người này không có chìa khóa nhà, biết nơi bà Hà cất giữ tiền và nữ trang, mà cảnh sát còn phát hiện sơn trắng dính trên giày của anh ta. Dường như vụ án đã có lời giải, nhưng kết quả phân tích cho thấy loại sơn trên giày của người thợ khác với loại sơn được tìm thấy trên thi thể các nạn nhân. Hóa ra, anh ta chỉ vô tình dính sơn trong lúc sơn hàng rào. Cảnh sát sau đó kiểm tra chứng cứ ngoại phạm của anh Nguyễn và xác định anh ta không liên quan đến vụ án. Tuy nhiên, thông tin chi tiết về chứng cứ ngoại phạm không được tiết lộ. Cuối cùng, cả hai nghi phạm đều được loại khỏi diện tình nghi. Vụ án rơi vào ngõ cụt. Hai nạn nhân đã thiệt mạng, nhưng không còn ai bị tình nghi. Hung thủ chắc chắn là người quen với bà Hà và Anita, đủ để khiến họ tin tưởng mở cửa cho vào nhà. Vậy động cơ thực sự của vụ án này là gì? Liệu đây là một vụ án mạng có chủ đích, được dàn dựng công phu, với hiện trường giả bị lục soát để đánh lạc hướng điều tra? Hay ban đầu, hung thủ chỉ định đột nhập để trộm cắp, nhưng bị phát hiện, buộc phải ra tay sát hại hai mẹ con, rồi bỏ trốn mà không lấy được gì? Bà Hà Smith, với danh tiếng và khối tài sản khổng lồ, chắc chắn không thiếu kẻ thù. Nhiều người có thể oán giận bà vì bị từ chối cung cấp dịch vụ, không được xem bói hay làm bùa yêu. Những mối quan hệ phức tạp này mở ra nhiều hướng điều tra mới cho cảnh sát. Sau khi phát hiện thẻ tín dụng của bà Hà Smith bị sử dụng trái phép, cảnh sát tập trung theo dõi để chờ thời điểm hung thủ thực hiện giao dịch. Chỉ cần xác định được thời gian và địa điểm,
họ có thể truy xuất camera an ninh và lần theo dấu vết của kẻ tình nghi. Cơ hội cuối cùng đã đến khi ai đó dùng thẻ của bà Hà để mua vé tàu đến Orange và đặt phòng khách sạn. Cảnh sát ngay lập tức có mặt tại khách sạn và được nhân viên lễ tân xác nhận rằng phòng được đặt dưới tên Tania Nelson. Cũng giống như bà Hà, Tania Nelson và gia đình di cư từ Việt Nam sang Mỹ vào năm 1979. Tuy nhiên, khác với bà Hà, Tania lớn lên trong một gia đình giàu có, chưa từng trải qua khó khăn hay thiếu thốn. Như nhiều người Việt nhập cư khác, Tania tin vào bói toán. Từ giữa những năm 1990, cô bắt đầu tìm đến bà Hà để xin lời khuyên về tình cảm và kinh doanh cửa hàng đồ lót của mình tại Little Sài Gòn. Tania và chồng mở cửa hàng vào năm 1998, nhưng đến tháng 3 năm 2000, họ phải tuyên bố phá sản, với khoản nợ thẻ tín dụng lên đến hơn 200.000 đô la. Tuy nhiên, khó khăn tài chính không làm Tania nản lòng. Cô tiếp tục tìm đến bà Hà Smith, mỗi lần chi trả ít nhất 6.000 đô la cho một buổi xem bói. Tania tin tưởng tuyệt đối rằng thầy bói sẽ giúp cô đưa ra những quyết định đúng đắn hoặc hóa giải mọi rắc rối trong cuộc sống. Không lâu trước khi vụ án mạng xảy ra, Tania lại tìm đến bà Hà với một vấn đề cá nhân: cuộc hôn nhân rạn nứt với chồng, khi cả hai gần như không còn nói chuyện với nhau trong nhiều năm. Mặc dù chưa chính thức ly hôn, nhưng Tania và chồng đã sống ly thân và hầu như không gặp mặt nhau, chỉ khoảng 2 lần mỗi năm. Sau khi chia tay chồng, Tania bắt đầu mối quan hệ tình cảm với George, em trai của chồng. Tuy nhiên, mối tình này nhanh chóng tan vỡ khi George đột ngột chia tay và biến mất khỏi cuộc đời Tania. Khao khát níu kéo tình yêu, Tania tìm đến bà Hà Smith, hy vọng bà sẽ làm bùa yêu để đưa George quay lại. Tuy nhiên, bà Hà thẳng thừng từ chối yêu cầu này. Bà cho rằng việc làm bùa yêu để níu kéo em chồng là trái với đạo đức và nguyên tắc hành nghề của bà. Thay vào đó, bà khuyên Tania nên buông bỏ quá khứ và cố gắng hàn gắn mối quan hệ với chồng. Lời từ chối khiến Tania vô cùng tức giận. Cô ta thậm chí cáo buộc bà Hà lừa đảo, chiếm đoạt tiền của mình, dù thực tế Tania hoàn toàn tự nguyện chi trả cho các buổi xem bói. Từ lâu Tania đã ghen tị với bà Hà, với nhan sắc, địa vị xã hội và cuộc sống giàu sang của bà. Trong khi bà Hà được kính trọng, tận hưởng sự xa hoa, thì Tania chìm trong nợ nần, kinh doanh thất bại, hôn nhân đổ vỡ và bị chính người tình ruồng bỏ. Lớn lên trong nhung lụa, Tania chưa bao giờ phải chịu đựng sự từ chối cay đắng như vậy. Mặc dù thất bại trong việc cầu xin bùa yêu, nhưng không lâu sau, Tania lại tìm đến bà Hà với một đề nghị khác. Tania than phiền với bà Hà rằng công việc kinh doanh của cô gặp khó khăn do cạnh tranh khốc liệt tại California. Cô cho rằng việc chuyển đến một tiểu bang khác, chẳng hạn như Bắc Carolina, có thể mang lại cơ hội mới. Tania muốn bà Hà xem bài tarot để có sự đảm bảo trước khi quyết định chuyển đi. Sau khi xem bài, bà Hà khẳng định rằng việc thay đổi địa điểm kinh doanh thực sự có thể giúp ích cho Tania. Bắc Carolina nằm ở bờ đông nước Mỹ, giáp Đại Tây Dương, hoàn toàn trái ngược với California, nơi giáp Thái Bình Dương. Đây là một quyết định lớn, đòi hỏi sự thay đổi toàn diện trong cuộc sống. Tania sẵn sàng chấp nhận rủi ro. Cô thu dọn hành lý và cùng các con bay đến Bắc Carolina. Tuy nhiên, dường như việc kinh doanh không phải là mối quan tâm thực sự của Tania. Việc khai trương cửa hàng không diễn ra suôn sẻ như mong đợi. Nhưng điều đó không khiến Tania lo lắng, bởi vì mục đích thực sự của cô khi đến Bắc Carolina không liên quan gì đến công việc. Lý do thực sự đằng sau quyết định này chính là George, em chồng của Tania. George đã quá mệt mỏi với sự đeo bám của Tania, đến mức phải chuyển đến một nơi xa xôi như Bắc Carolina để tránh mặt cô. Hơn nữa, George muốn gìn giữ mối quan hệ với anh trai mình. Tuy nhiên, Tania sớm tìm ra địa chỉ của George thông qua người thân của chồng. Cô ta lấy cớ mở cửa hàng mới để chuyển đến Bắc Carolina, tiếp tục theo đuổi anh ta. Tại Bắc Carolina, Tania liên tục gọi điện yêu cầu gặp George. Cuối cùng George đồng ý, nhưng chọn gặp cô ở nơi công cộng vì không muốn ở riêng với Tania. Tuy nhiên, anh không hề báo trước rằng mình sẽ đi cùng vị hôn thê. Khi nhìn thấy George xuất hiện cùng người yêu mới, Tania mất kiểm soát. Cô ta rút súng từ trong túi xách và đập vào đầu George. May mắn thay, không ai bị thương. Khẩu súng có thể không phải là súng thật, nhưng hành động bạo lực này khiến George và bạn gái anh vô cùng hoảng sợ.
Cuộc gặp gỡ kết thúc trong căng thẳng. Dù vậy, George quyết định không báo cảnh sát, hy vọng mọi chuyện sẽ chấm dứt tại đây. Nhưng họ đã nhầm. Vài ngày sau cuộc gặp gỡ định mệnh, Tanya gọi điện cho George, đe dọa sẽ bắt cóc vị hôn thê của anh, lấy ngón tay cô ấy và gửi qua đường bưu điện. Tanya thậm chí thuê thám tử tư để tìm ra địa chỉ nhà của bạn gái George. Sau khi có được thông tin, cô ta đột nhập vào nhà của nạn nhân, lấy trộm một bức ảnh đóng khung của George. Chưa dừng lại ở đó, Tanya còn vẽ bậy lên hàng rào nhà nạn nhân với những lời lẽ lăng mạ George và đe dọa: người tình hỡi, hãy chạy trốn trước khi cô ta hút cạn máu của anh. Hành động điên rồ này không khiến George và vị hôn thê chia tay, mà ngược lại khiến họ quyết định kết hôn ngay sau đó. Điều này càng đổ thêm dầu vào lửa, khiến Tanya càng thêm phẫn uất. Cùng lúc đó, công việc kinh doanh của Tanya tại Bắc Carolina cũng gặp khó khăn. Trái ngược với lời tiên đoán của bà Hà về một tương lai tươi sáng, cửa hàng làm ăn thua lỗ, buộc Tanya phải bán nhà để trả nợ. Đối mặt với cuộc sống bế tắc, Tanya đổ lỗi cho bà Hà Smith về mọi bất hạnh của mình. Cô ta cho rằng bà Hà đã lừa dối mình, khiến cô đưa ra những quyết định sai lầm. Tuy nhiên, Tanya biết rõ rằng sẽ rất khó để thuyết phục mọi người tin rằng bà Hà là kẻ lừa đảo, bởi bà có uy tín rất lớn trong cộng đồng. Do đó, Tanya quyết định thực hiện một kế hoạch tàn độc, sát hại bà Hà để trả thù. Nhận thức được rằng một mình không thể thực hiện tội ác, Tanya bắt đầu tìm kiếm đồng phạm. Cô nhắm đến một người đàn ông tên Philip Zamora, 55 tuổi, và hẹn gặp anh ta tại cửa hàng của chồng một nhân viên của mình. Sau khi nghe Tanya trình bày kế hoạch, Philip lập tức từ chối. Anh ta không quen biết bà Hà Smith, không có bất kỳ mâu thuẫn nào với bà, và hơn hết, không muốn dính líu đến tội ác. Bị từ chối, Tanya chuyển sang đe dọa. Cô ta dọa sẽ tiết lộ bí mật của Philip cho vợ anh ta nếu anh không hợp tác. Philip là người song tính và thỉnh thoảng ngoại tình với đàn ông khác. Tanya là người duy nhất biết bí mật này, nhưng không ai rõ cô ta phát hiện ra bằng cách nào. Mối quan hệ giữa Tanya và Philip không đủ thân thiết để anh ta tự nguyện tiết lộ những thông tin riêng tư như vậy. Có lẽ Tanya đã tình cờ phát hiện ra, hoặc thậm chí bí mật theo dõi Philip. Tanya còn đưa ra một đề nghị hấp dẫn. Nếu Philip đồng ý giúp đỡ, cô ta sẽ tìm kiếm những người đàn ông khác và sắp xếp các cuộc hẹn hò cho anh ta tại Orange. Chiêu bài này đánh trúng điểm yếu của Philip. Nỗi sợ hãi lớn nhất của anh ta là bí mật bị gia đình phát hiện. Lo sợ Tanya sẽ phá hủy cuộc sống của mình, Philip đành chấp nhận trở thành đồng phạm trong kế hoạch tội ác của cô ta. Ngay sau khi Philip đồng ý, Tanya lập tức liên lạc với bà Hà Smith, giả vờ cần thêm lời khuyên về công việc kinh doanh và hẹn gặp bà. Cô ta mua vé máy bay đến Orange cho mình và Philip. Ngày 21 tháng 4, cả hai đã có mặt tại Little Sài Gòn. Đúng hẹn, bà Hà tiếp đón Tanya và Philip, yêu cầu Philip đợi ở phòng khách, trong khi bà xem bói cho Tanya. Tuy nhiên, trước khi bắt đầu buổi xem bói, bà Hà mời cả hai vào bếp. Có lẽ bà định pha trà hoặc cà phê, nhưng điều đó đã không thể xảy ra. Vừa bước vào bếp, Tanya đột nhiên hét lên: "Lấy dao ra, lấy dao ra!" Cô ta ra lệnh cho Philip tấn công bà Hà. Bà Hà Smith hét lên đau đớn. Sợ hàng xóm nghe thấy tiếng kêu cứu, Philip vật bà xuống sàn và đâm liên tiếp khoảng 15 nhát dao. Bà cố gắng chống cự, nhưng không thể thoát khỏi những nhát dao oan nghiệt. Tanya không ngờ rằng Anita sẽ xuất hiện. Nghe thấy tiếng mẹ kêu cứu, Anita chạy ra khỏi phòng để xem chuyện gì đang xảy ra. Ngay khi nghe thấy tiếng động, Tanya vớ lấy một con dao trong bếp và lao về phía Anita. Mọi chuyện diễn ra quá nhanh. Giống như mẹ mình, Anita bị đâm khoảng 15 đến 20 nhát. Mặc dù bị thương nặng, nhưng cả hai mẹ con vẫn chưa tử vong ngay lập tức. Tuy nhiên, hôm đó bà Hà không có khách hàng nào khác, nên hy vọng có người đến giúp đỡ là vô cùng mong manh. Bọn tội phạm bỏ mặc bà Hà nằm sấp trên sàn bếp, còn Anita nằm trong phòng giặt ủi, đầu hướng ra hành lang dẫn đến nhà bếp. Hai mẹ con nằm cách nhau khoảng 3 mét, bất lực trong việc cứu giúp lẫn nhau. Bà Hà và Anita thoi thóp trên sàn nhà, không thể với tới điện thoại để gọi cấp cứu. Trong khi đó, Tanya và Philip tất bật xóa dấu vết. Tanya đi tắm để rửa sạch máu, còn Philip
lau sạch các con dao, bọc chúng vào túi nhựa để phi tang. Sau đó, cả hai đến cửa hàng Walmart gần nhất để mua sơn trắng. Trong khoảng thời gian này, bà Hà và Anita vẫn còn sống. Hai mẹ con chỉ trút hơi thở cuối cùng sau khi Tanya và Philip quay lại, đổ sơn lên đầu và tay của họ. Vì một lý do nào đó, Philip dùng một chiếc áo sơ mi đen che mặt Anita. Sau đó, chúng lục tung đồ đạc, kéo hết các ngăn kéo, tạo dựng hiện trường giả một vụ cướp. Chúng chỉ lấy đi một số vật dụng cá nhân của bà Hà, bao gồm thẻ tín dụng, giấy tờ tùy thân, điện thoại, một ít trang sức và tiền mặt. Sau đó, Tanya mua vé máy bay cho mình và Philip trở về Bắc Carolina. Sáng ngày 22, cả hai đã có mặt tại nhà. Tanya sử dụng thẻ tín dụng của bà Hà Smith để mua vé máy bay. Trở về Bắc Carolina, Tanya bắt đầu lảng tránh Philip, khiến anh ta vô cùng lo lắng. Philip không hề muốn gây ra tội ác, và giờ đây, gánh nặng tội lỗi đang đè nặng lên tâm trí anh ta. Anh ta liên tục gọi điện cho Tanya, mong muốn được bàn bạc về những việc cần làm tiếp theo. Tuy nhiên, Tanya dường như không quan tâm, vẫn thản nhiên tiêu xài hoang phí bằng thẻ tín dụng của bà Hà. Cô ta dùng thẻ để mua vé máy bay đến Orange cho một kỳ nghỉ cuối tuần, mua sắm tại South Coast Plaza, đặt phòng khách sạn Santa Ana Holiday Inn dưới tên mình. Vài ngày trước khi đến Orange, Tanya chi $3,000 cho quần áo, đồ điện tử và ăn uống tại nhà hàng. Khuôn mặt của cô ta bị camera an ninh ghi lại trong tất cả các giao dịch, nhưng Tanya dường như không hề hay biết hoặc không mảy may quan tâm. Cô ta tự tin rằng mình đã thực hiện một tội ác hoàn hảo và cảnh sát sẽ không bao giờ tìm ra. Tuy nhiên, Tanya đã mắc một sai lầm nghiêm trọng. Cô ta không có chứng cứ ngoại phạm. Việc xác minh nơi ở của Tanya vào ngày 21 tháng 4 là điều vô cùng dễ dàng đối với cảnh sát. Không chỉ sử dụng thẻ tín dụng của nạn nhân, Tanya còn thanh toán khách sạn ở Orange, nơi xảy ra vụ án mạng. Ngay khi phát hiện ra điều này, cảnh sát lập tức lên kế hoạch. Họ mua vé máy bay trên cùng chuyến bay từ Bắc Carolina đến Orange, bí mật theo dõi Tanya. Ngày 30 tháng 5, ngay khi Tanya vừa nhận phòng khách sạn, cảnh sát bất ngờ ập vào, tiến hành kiểm tra và thẩm vấn cô ta. Tại hiện trường, họ thu giữ giấy tờ tùy thân, điện thoại di động, túi xách hàng hiệu và thẻ tín dụng của bà Hà. Mọi bằng chứng đều chống lại Tanya Nelson. Không còn nghi ngờ gì nữa, cô ta chính là hung thủ sát hại bà Hà Smith và con gái. Cảnh sát chính thức bắt giữ Tanya Nelson. Sau khi kiểm tra lịch sử di chuyển của cô ta vào cuối tháng 4, họ phát hiện Tanya đã có mặt tại Orange vào ngày 21 và trở về Bắc Carolina vào ngày 22. Vé máy bay được đặt cho Tanya và một người đàn ông tên Philip Zamora. Ngay lập tức, cảnh sát lên đường đến Bắc Carolina, khám xét nhà của Tanya và tìm thấy một cuốn nhật ký với ngày 21 tháng 4 được khoanh tròn, kèm theo ghi chú tội lỗi khủng khiếp. Ngày hôm sau, 1 tháng 6, Philip Zamora cũng bị bắt tại nhà riêng ở Bắc Carolina. Philip bị thẩm vấn suốt 2 ngày với sự hỗ trợ của phiên dịch viên vì anh ta không nói được tiếng Anh. Philip đồng ý hợp tác với cảnh sát và liên tục khai nhận tội trạng của Tanya. Chỉ vài giờ sau khi cuộc thẩm vấn bắt đầu, Philip thú nhận toàn bộ tội ác, cung cấp chi tiết diễn biến vụ án và khẳng định Tanya là kẻ chủ mưu. Philip khai rằng anh ta chỉ đồng ý giúp Tanya vì bị cô ta đe dọa tiết lộ bí mật. Anh ta thuật lại rằng khi cả ba, anh ta, Tanya và bà Hà Smith đang ở trong bếp, Tanya đã ra lệnh cho anh ta lấy dao và tấn công bà Hà. Còn Anita, theo lời khai của Philip, là do chính Tanya ra tay sát hại ngay khi cô bước ra khỏi phòng. Philip không hiểu lý do thực sự khiến Tanya muốn sát hại bà Hà Smith. Chỉ khi cả hai đang trên đường trở về Bắc Carolina sau khi gây án, Tanya mới tiết lộ rằng cô ta muốn trừng phạt bà Hà vì những lời tiên tri sai lầm. Không biết rõ về mối quan hệ giữa Tanya và bà Hà cũng như những biến cố trong cuộc đời Tanya, Philip đã tin vào lời giải thích này. Tanya xem mình là nạn nhân của sự lừa dối và tự cho rằng cần thực thi công lý. Việc trút giận lên bà Hà và trừng phạt bà vì những lời tiên đoán không thành sự thật dường như là cách giải quyết dễ dàng nhất đối với Tanya. Khi được hỏi tại sao lại ra tay với cả Anita, Philip trả lời rằng Tanya coi cô gái cũng có tội. Tanya nói, con bé đã lừa dối tôi, cũng giống như mẹ nó đã làm. Thực tế,
Anita chưa bao giờ dính líu đến công việc của mẹ. Cô ủng hộ những gì bà Hà làm, nhưng không có ý định nối nghiệp hay tham gia vào công việc kinh doanh bói toán. Anita chỉ là nạn nhân của hoàn cảnh, có mặt sai thời điểm, sai địa điểm. Ngày 12 tháng 4 năm 2010, Philip Zamora nhận tội với 2 cáo buộc sát hại cấp độ 1. Đối lại lời nhận tội và lời khai chống lại Tania Nelson, anh ta được miễn án tử hình. Cuối cùng, Philip bị kết án 27 năm tù thay vì mức án ban đầu là 50 năm. Luật sư của Tania lập luận rằng Philip đã dựng chuyện nhằm đổ tội cho cô ta và trốn tránh án tử hình. Ông ta khẳng định Philip mới là hung thủ duy nhất và Tania không hề có mặt tại nhà bà Hà vào thời điểm xảy ra vụ án. Tuy nhiên, bồi thẩm đoàn bác bỏ lập luận này bởi vì bà Hà Smith không hề quen biết Philip Zamora, càng không có lý do gì để mời anh ta vào nhà. Bà Hà đã ngừng nhận khách hàng mới từ lâu, do đó chắc chắn Tania đã sắp xếp cuộc hẹn và cả hai cùng vào nhà. Sự thật ai là kẻ thực sự ra tay sát hại hai mẹ con và diễn biến chính xác của vụ án vẫn còn là một bí ẩn. Những gì được kể trên đây là phiên bản hợp lý nhất dựa trên các bằng chứng hiện có và lời khai của Philip Zamora. Còn Tania, cô ta vẫn giữ im lặng và không đưa ra bất kỳ lời khai nào với cảnh sát. Suốt phiên tòa, Tania giữ thái độ im lặng, phủ nhận mọi cáo buộc liên quan đến vụ án mạng. Cô ta tỏ ra hoàn toàn vô can trước vụ việc của bà Hà Smith và Anita Võ, không biểu lộ bất kỳ sự hối hận hay ăn năn nào. Tania giữ vẻ bình tĩnh, ngay cả khi bị công tố viên gọi là quái vật, kẻ sát nhân máu lạnh và hiện thân của sự tàn ác. Trong quá trình xét xử, nhiều giả thuyết về động cơ gây án của Tania đã được đưa ra. Một số người cho rằng Tania ra tay sát hại bà Hà vì bà đã từ chối làm bùa yêu giúp cô ta níu kéo George. Việc anh ta kết hôn với người khác, trong khi Tania tin rằng bà Hà có thể giúp mình, đã khiến cô ta rơi vào tuyệt vọng và ra tay tàn độc. Một số khác lại tin vào lời khai của Philip cho rằng Tania sát hại bà Hà vì lời tiên tri về việc chuyển đến Bắc Carolina đã không thành hiện thực. Kết quả là Tania mất tất cả: cửa hàng, người tình, tiền bạc và cả ngôi nhà. Cũng có ý kiến cho rằng Tania gây án vì ghen tị với cuộc sống giàu sang, danh vọng và sự ngưỡng mộ mà bà Hà có được. Những thứ Tania khao khát nhưng không thể có đã trở thành động cơ khiến cô ta phạm tội. Một giả thuyết khác lại cho rằng vụ án không liên quan đến ghen tuông hay tiên tri sai lầm. Tania đơn giản chỉ muốn cướp tiền. Cô ta biết bà Hà luôn giữ một số tiền lớn trong nhà và cần tiền để trả nợ. Sau một ngày nghị án, bồi thẩm đoàn đưa ra phán quyết cuối cùng. Tania Nelson phạm tội sát hại cấp độ 1 với 2 nạn nhân và xúi giục phạm tội. Cô ta bị kết án tử hình, trở thành người phụ nữ thứ 2 trong lịch sử quận Cam nhận án tử. Kể từ đó, Tania bị giam tại nhà tù nữ Chowchilla ở miền trung California, chờ thi hành án. Các chị em gái của bà Hà Smith bật khóc khi nghe tuyên án. Họ ôm chầm lấy phó biện lý quận, bày tỏ sự biết ơn vì công lý đã được thực thi. Chi tiết sơn trắng, yếu tố gây tranh cãi nhất trong vụ án, đã khiến các thám tử đau đầu trong suốt quá trình điều tra. Nhiều giả thuyết được đưa ra để giải thích ý nghĩa của hành động này. Ban đầu cảnh sát cho rằng sơn trắng chỉ là một chiêu trò đánh lạc hướng. Sau đó, họ xem xét khả năng sơn trắng có liên quan đến văn hóa Việt Nam, bởi vì cả nạn nhân và nghi phạm chính đều là người gốc Việt. Trong văn hóa Việt Nam, màu trắng tượng trưng cho tang tóc, thường được mặc trong đám tang. Màu trắng cũng xuất hiện trong nghệ thuật sân khấu truyền thống và các nghi lễ xua đuổi tà ma. Tuy nhiên, những ý nghĩa này dường như không phù hợp với vụ án của bà Hà và Anita. Màu trắng trong văn hóa Việt Nam gắn liền với sự mất mát và cái chết. Nhưng Tania chưa từng thể hiện sự hối lỗi. Việc cô ta để lại thi thể 2 nạn nhân với đầu và tay dính đầy sơn trắng có thể mang ý nghĩa biểu tượng, thậm chí là sự ăn năn. Nhưng giả thuyết này lại mâu thuẫn với thái độ lạnh lùng và hành vi tàn nhẫn của cô ta trong vụ án. Trong cuốn sách Cộng đồng người Đông Nam Á tại Hoa Kỳ, hồi ức và tầm nhìn về quá khứ, hiện tại và tương lai, tác giả Jonathan Lee đưa ra một giả thuyết sâu xa hơn. Sơn trắng không chỉ là cách che giấu danh tính nạn nhân, mà còn thể hiện ý đồ tàn độc của kẻ sát nhân. Tania không chỉ muốn sát hại bà Hà và Anita, mà còn muốn họ phải chịu đựng sự dày vò, ngay cả khi đã sang thế giới bên kia.
Tuy nhiên, chi tiết đáng chú ý nhất lại nằm ở việc thi thể của Anita được che phủ bằng một chiếc áo sơ mi đen với sơn trắng đổ lên trên. Có lẽ Philip đã làm điều này để giúp linh hồn Anita được yên nghỉ. Dù vậy, động cơ thực sự đằng sau hành động này vẫn còn là một bí ẩn chưa có lời giải. Vụ án này, với chi tiết sơn trắng đầy ám ảnh, đã vẽ nên một bức chân dung rùng rợn về sự tàn độc của con người. Nó khắc họa một Tania Nelson không chỉ là kẻ sát nhân máu lạnh, mà còn mang đầy thù hận, sẵn sàng gieo rắc nỗi đau ngay cả khi nạn nhân đã lìa đời. Bạn nghĩ gì về hành động này của Tania Nelson? Liệu đó có phải là biểu hiện của sự điên loạn, của lòng thù hận tột cùng, hay ẩn chứa một ý nghĩa tâm linh nào khác? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận bên dưới. Đừng quên nhấn like và subscribe kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án để không bỏ lỡ những câu chuyện ly kỳ tiếp theo. Xin chân thành cảm ơn.